enough for the full fixed cases. Combination of 2 straight implants in the front and 2 angulated implants on the posterior. So before we go into the details about the Orton 4, let's review some basic principles for the full arch reconstruction. This is my lecture outline. I'm going to talk about the Orton 4, Orton X treatment concept, the strategy, prevent space, and rib support, and success rate. My second topic will be about digital transformation, but I already talked to you mostly about digital transformation, so I'm going to skip this part a little bit. And this will be the most important part, issues and solutions. We do have complications, we do have contraindications with OMX treatment. And also, we do have issue of massive bone reduction, and we do have soft tissue issues, we do have cleansability issues. So first, let's start with Orton-X treatment concept and strategy. So this textbook is from IPI, International Team of Implantology. It's based in Europe, and many scholars are doing the systemic reviews, and they publish this guideline. So let's go over the treatment options for the edentulous arch. This is not Orton X or Orton 4 treatment concept, but they're suggesting when we're doing the full arch implant cases, they're suggesting to place implants in those areas. If we can place many implants, like 1, 2, 3, 4, 5, 6, we can make the segment prosthodontic instead of making a 1-unit full arch implant prosthesis. And also they are suggesting to place implants adjacent to each other so that they can make a segment here. So it's always good to have implant placed right next to each other. If these adjacent implants are placed, we can make the section here. And also, if implants are placed like this, adjacent to each other, we can make a section here. But if the bone is not good enough, if we cannot place those adjacent implants, we have to place our implants like this. If we place implants not adjacent to each other, the only option we can do is we have to make 1-unit fixed full arch implant prosthesis. So in these cases, we do have the distal cantilevers, but it's not very favorable because once you connect it with the full arch, the distal cantilever can withstand the force, but if not, this cantilever will cause the complication. This is the case that I showed you earlier in my lecture. I did this case in 2007. Back then, this patient was pretty young. This patient was a young patient with aggressive periodontitis. So all teeth need to be extracted. This is after extraction. And because this patient was young, I felt more comfortable by placing more implants and make several bridges instead of making 1-unit full fixed prosthesis. So I did a wax up and I took a CT scan, and then I placed 8 implants on top and 6 implants on the bottom. The reason I placed 8 implants and 6 implants was I decided to make 1, 2, 3, 4 bridges on top and 3 bridges on the bottom.
So I made a provisional shell, I did the final tôi đã làm một impression, hình tàn, and this is tôi how I finished my case. lấy dấu. Ceramic Đây là metal, cái cách mà tôi là chế 4 tác cái sản bridges phẩm. on Bạn có top, thể 3 thấy là bốn bridges cái on the cầu răng bottom. ở phía trên và ba cầu răng phía dưới. So like this, I sectioned Và tôi đã this phân part, đoạn ra. I Cái đoạn này sectioned á, this thì part, tôi I sectioned this part. So I phân đoạn made ra. Đó là 4 từ bridges and I 4, 6, sectioned this part, and by 1, 3 ở sectioning this hàm part, I trên. made Ở hàm dưới three thì bridges of tôi the có lower. ba cái cầu răng từ răng ba này tới răng ba kia và hai cái cầu răng This ở is vùng 8 răng year sau hai bên. recall panoramic view, and this Đây is là cái 15 phim year cận cảnh, recall panoramic view. phim cận cảnh sau 15 năm tái khám. It's very nicely Mình sẽ maintained. thấy là And because cái we kết quả made nó rất là several tốt bridges, và if one lâu dài. failure happens, not the failure of the fixture, but the failure of the prosthesis, Thì if đã there's a có sau proximal 15 năm thì chipping đã có một or any cái other complication, we can biến xảy ra, easily đó là just một retrieve cái it lỗi, đó là and một cái repair it. và một cái phục hình bị bong xúc, thì khi đó thì mình sửa chữa lại rất là dễ. So just as you saw with my first case, if there are no anatomic limitations, Nếu như if it mà is trong cái ca possible này to không place có cái 6 cản or 8 trở implants, một it cái will allow the segmentation yếu of the tố nào về mặt giải prosthesis. phẫu, ví dụ như là xương cổ, thì rõ ràng là mình có thể đặt nhiều implant và mình phân đoạn cái khung hình sau cùng. But that will be the best way to make the full mouth implant prosthesis. However, Đó là cái cách by tốt nhất để increasing mà the mình number phục of hồi toàn implants, diện bằng that implant. can burden the patient with higher costs. Nhưng mà thực tế là nó có một cái hạn chế, đó là bệnh nhân sẽ phải trả nhiều tiền hơn, điều trị nó mắc tiền hơn. So segmented prosthesis allows easy repair and simplifies lab procedures and helps achieve a passive Nó fit. cũng giúp cho cái việc sửa chữa trong trường hợp cần thiết là diễn ra dễ dàng. So let me show you another case of mine, my second Thì tôi case. sẽ trình I cái did ca this thứ case hai. when I was a resident. Tôi đã làm cái ca này khi tôi là sinh viên nội trú. The female patient in her 70s were also rehabilitated with full mouth implant, but the bone loss was so severe, and look at the crown to implant ratio here. Because there was a big crown to implant ratio and the bone loss and the condition was not good, we had to splint all the implants together. We could not segment to the bridges. So take a look at this huge one-piece framework. Because it was done 2008, which is 16 years ago, we did not have zirconia back then. So we made a big metal casting and we did the porcelain build-up. This prosthesis was delivered to the patient, and there was no options than making a big splinted one-unit prosthesis because of the anatomic limitations. So ITI group also suggested 4 splinted prosthesis, 4 or 5 implants placing anterior mandible and make a distal cantilever. And it's suggesting 1.5 times anterior posterior spread can be achieved with distal cantilever. So the case was done in 2009, and a fully dentulous patient came into my office. And look at the bone loss in posterior mandible. There's a big bone loss, and we could not place any implants in posterior mandible. But we do have some bone in anterior mandible, so we decided to place implants on this anterior part of the mandible. So we placed 5 implants, and we made a big 1-unit zirconia prosthesis. Why 5 implants instead of 4? Because by placing one more implant here, we could maximize our AP spread so that this distal cantilever will be safer. If there's no implant here, if you place only 4 implants, AP spread is from here to only here. And it's gonna have anterior cantilever also, and it will have distal cantilever. So how I did this case, I duplicated denture, I made a stitchy stent with the gutta percha markers,
nhân, và sau đó tôi tạo ra những cái điểm tham chiếu And same bằng procedure, I bức did a trên. double scan. Sau đó thì tôi thực hiện kỹ thuật double scan And I made this và surgical guide tôi tạo for ra my mác hướng 5 dẫn phẫu implants. thuật với And I 5 cái placed 5 implant được thiết implants kế with nằm the ở help of the phía trước, surgical guide. và 5 And implant this được đặt is dưới sự how hướng I dẫn của place bác my hướng dẫn phẫu thuật. implants. Và đây là cái kết quả sau khi tôi đặt implant. Because we got the good initial stability Và of these tôi đã implants, có we cái sự ổn định immediately sau gói ban loaded đầu rất là our tốt. implants Do đó cho nên là ca này tôi by đã thực hiện converting phục the hình denture to fixed tức thì, prosthesis. và bằng cách là nối các implant này thực hiện phục hình nguyên khối, một phục hình nguyên khối trên các implant. And osseo integration is done, and we moved Sau on khi to the có sự final tích hợp xương prosthesis. thì tôi bỏ cái phục hình tạm ra, tiến hành lấy dấu And sâu this cong. was the only impression that we could take Đây in là 2009 because we didn't have any cái intraoral cách duy nhất mà scanners. tôi có thể lấy dấu vào năm 2009 vì ở lúc đó thì tôi chưa sử dụng máy scan trong miệng. So I splinted my Tôi đã impression nối copings các with dental floss and impression pattern coping resin to bằng make pattern it resin, most accurate. và tôi đảm bảo là nó tạo thành một cái khối cứng chắc And để then I tập made dấu a sâu very cùng nó đủ chính accurate xác. stone cast. Sau đó thì tôi And tạo instead of doing wax up, I used my cái pattern mẫu hàm resin sâu cùng. and made a full Tôi contour sử dụng pattern of resin the để thiết kế ra expected cái prosthesis. phục hình nguyên khối sau cùng mà mang tính chất là mô phỏng ước đoán. And I scanned the Thì pattern sau resin đó thì and tôi then scan cái I khối pattern resin milled này it with và zirconia. tôi chuyển đổi nó thành zirconia. So 5 implants supported Như vậy fixed là prosthesis, đây and là một cái zirconia trường hợp frame là was tried in the patient's zirconia mouth, trên 5 and implant the fit was được đặt checked, trên the miệng occlusion bệnh was nhân để checked. thử xem cái độ chính xác nó như thế nào, và tôi cũng thử khớp cắn luôn. And we did a porcelain buildup Và on dựa top vào of đó the thì zirconia, tôi and tiến very hành nicely là done. áp xứ trên cái sườn zirconia, và cái kết quả And instead of all on 4, I did all on 5, thay vì đặt 4 and by implant thì tôi placing the đặt one 5 implant in the implant, middle, và tôi đặt một it implant ở increased giữa the AP spread and để it tăng cái minimized the khoảng anterior AP khoảng trước sau posterior cantilever. để làm tối ưu hóa cái việc mở rộng nhịp bói ở phía sau. So many studies have been published Nhiều nghiên regarding cứu the đã number được of implants in công the bố fully edentulous để nói patient. về cái số lượng implant trong trường hợp mà mất răng toàn hàm. So 4 to 6 Chúng ta có implants thể thấy là can be 4 enough tới 6 if you implant have to có making a thể được splint xem type như là đủ. implant prosthesis. 6 well distributed 6 implants. implant But thì sẽ được phân in bố this report, đều it's hai also bên. saying little scientific evidence Nhưng mà mình exists sẽ to thấy indicate the là number, rất có ít cái tài liệu, diameter, cái công bố length, khoa and học position nào of the nói về cái implants. chuyện là bao nhiêu implant sẽ là tối ưu. So if there is anatomic limitations, if you Cho nên là cannot nếu place như 10 mà trong trường millimeter hợp chúng implant, ta instead không có if we đủ have to các place 6 xương millimeter implant các and the cấu trúc diameter giải should be phẫu very để hỗ narrow, trợ, we have to increase number of the thì implants. trong trường hợp mà mọi thứ thuận tiện thì chúng ta nên tăng cái số lượng implant lên. So another case from Đây là một cái 2008, ca khác mà tôi đã thực hiện vào năm fully 2008, edentulous patient cũng là một cái mất came răng toàn in hàm. for the fixed Thì prosthesis, bệnh and nhân I muốn có made a phục hình provisional denture for cố him, định. and Tôi đã thực I hiện cái converted phục it hình to tạm, radio sau đó thì stent. tôi In chuyển same thành protocol, I cái made a double scan, máng and thước I phim. planned my Sau đó implants tôi in the tiến CAD hành kỹ thuật software, là double and then I made the scan. Sau surgical đó thì guide. tôi đưa các dữ liệu vào trong phần mềm và thiết kế máng hướng dẫn phẫu thuật. This is the occlusal bite index that I Đây là told cái you khóa earlier. silicone I let the ghi dấu patient liên hàm. bite down on the occlusal bite index so that I can anchor my Thì với cái surgical guide very rigid and hard in the patient's với mouth. cái khóa liên hàm này thì tôi có thể cố định được cái máng hướng dẫn phẫu thuật ở hàm trên và hàm dưới một cách chính xác. So I use this, I use my anchor pins to fixate my surgical guide, and then I placed 6 implants on the bottom. Tôi đặt 6 implant ở hàm dưới. And immediately loaded with Và my tại lực tức thì provisional denture. I converted the denture into the fixed provisional. chuyển từ cái phục hình cũ của bệnh nhân. So this oral X treatment is not something that is new. Vâng, và cái It was kỹ started thuật from Oronex này không phải là một kỹ thuật 1978, mới mà nó đã bắt đầu từ năm 1980s, 1979, 1990s, sau đó 1983, and we had a long history of oral X Như vậy là treatments. chúng ta đã có một cái quá trình lịch sử phát triển rất là kéo dài của And when I was a resident kỹ in thuật Oronex. 2008 and 2009, I had a Năm chance to visit 2008 đến năm Dr. 2009 Paulushi's thì tôi clinic, đã and he was may like mắn the là father được of all four học với treatments. lại là giáo sư Bortix, là giáo sư được xem như là ngành cha đẻ của kỹ thuật Oronex. His clinic was in Pennsylvania, USA, Ở Pennsylvania and he là was doing a nơi lot mà of these cái oral phục four bệnh của cases. giáo sư này ở Mỹ. So he was doing this. He opened up the Và flap đây là really cái cách mà big, mới làm
đó and là he had this ông metal ấy plate, đã mở van, and then he was checking the sau đó là anchoration thực of the hiện cái implants, lá kim loại hướng not dẫn only này the dùng mesiodistal but để also hướng dẫn buccolingual kiểm inclination tra cái góc nghiêng của was implant, không being những là theo given to chiều the trước last sau mà implant. còn theo chiều phía bên để kiểm tra cái vị trí và cái trục của implant. He was placing the implant a little Đặt bit to the distal, implant but also a little bit chút out ở to phía xa buccal, nhưng so mà that the arch ra phía can be a ngoài một little chút bit bigger to get more support. để có nhiều cái sự nâng đỡ hơn. And I was quite shocked at this Và picture tôi because đã rất là sốc back với cái then hình there ảnh was này no digital bởi vì technology, so lúc đó là the không surgery is có cái kỹ all thuật số hóa manually, nào and cả, he opened up cho the nên flap là like đối với cái plastic, ca này thì ông ấy đã and he mở was van reducing the ra, bone a sau lot. đó thì ông ấy mài xương rất nhiều. So let me go over the cumulative success rate of oral Thì 4. bây giờ chúng ta Many sẽ nói articles về are cái tỷ lệ reporting the thành công success rate of the của oral kỹ 4 thuật oral treatment. 4. Thì mình sẽ thấy là đây là cái tỷ lệ thành And công for tích lũy maxilla, của it's more than 95, 92%. For mình the sẽ thấy là mandible, tỷ lệ it's thành even công là higher. We do 92%, have the success rate about 98%. có thể lên tới 98%. So in terms of success rate, you don't have to worry about the Nói failure. mà nói về cái tỷ lệ thành công thì với In cái this tỷ lệ cao case, như thế này mình this sẽ case was ít this lo lắng về report, cái this sự thất bại của study is nó. reporting Thì the đây là ball một cái loss nghiên cứu about khác with từ the cuộc thi implants. For the straight nói implants, về there was 1.3 implant millimeter bone loss, and for the angled thẳng tilted implant, there was thì cái tỷ lệ 1.27 mất xương millimeters of bone là loss. 1.3 mm đối với lại implant thẳng và 2.7 mm mất xương ở đối với lại implant nghiêng. So there was even less bone loss for the tilted implants, but the difference is not 7 so mm thì mình sẽ significant. thấy là cái implant nghiêng thậm chí nó còn thiếu xương ít hơn. So there are many clinical studies and systemic reviews. This review was from clinical or research or implant research, and that was published in 2019. Năm 2019 mình sẽ thấy có nhiều cái nghiên cứu tổng quan đã được This công bố. ITI group had a consensus meeting on the ITI năm partially 2019 edentulous cũng đã tổ patient, chức một cái cuộc họp đồng nhất, cuộc họp thống and nhất also oral bore treatment, intentionally và tilted implant versus axially positioned và implant. những cái số liệu về implant orthotics. So in this article, the tilted implant and four implants are good to get a good success rate. Sử dụng implant nghiêng là mang lại kết quả tốt. So immediate loading, you can always do it because the rigid connection, rigid fixation is reducing the micromotion and allowing the biological process of osseointegration to occur. Hạn chế những cái vi chuyển động của implant khi mới đặt và nhờ vào đó thì nó sẽ hỗ trợ cái quá trình tích hợp xương diễn ra tốt hơn. And also there's no difference in clinical performance of implants, either it's straight or angulated. And it's also saying there was acceptable performance when only 4 implants are used to support and retain full arch fixed prosthesis. Khi mà chúng ta sử dụng bốn cái implant được dùng để thực hiện trên nâng đỡ một cái vùng hình. This is another article from Dr. Malo group in 2019, and they were reporting the longitudinal study within 10 to 18 years of follow-up, oral core treatment up to 18 years of follow-up. And they were saying minimum four implants supported and no graft, just axially tilt the last implant and maximize AP spread and minimize the distal cantilever. Để tối ưu hóa cái khoảng trước sau và mình sẽ làm cái phần nhịp cầu ngắn nhất có thể. Also, we do have many articles, but I'm not going into the details too much because I already talked to you about the concept and the success rate. So for the maxilla, we have to angulate our distal implant to avoid the sinus. But without any digital analysis, digital devices, how can we avoid the maxillary sinus? We cannot. We have to take the CT scan, we have to plan our implants in the software, and then we have to make the surgical guide so that we can avoid the sinus or we can avoid the nerve. Will the 30 degree enough? We never know. It depends on the patient. We have to
tilt the implant a little more, or we don't have to Nếu tilt the như mình implant thực hiện cái this kỹ thuật much. truyền thống thì mình sẽ không biết được là có đúng 30 độ hay không. Okay, so there are more and more literatures, but I'm gonna skip it due to the Có time rất là nhiều restraints. cái bài báo được So, công bố nhưng mà tôi sẽ lướt qua nhanh for the và tôi all-on-4 sẽ đi đến cái treatment, phần kết the luận. most important Đó thing là is there đối should với be lại kỹ no thuật severe oral parafunctional mình cần headaches. phải biết được cái chỉ định của nó, đó là bệnh nhân cần phải không có các thói quen cận chức năng. Because we are tilting the last implant, your drill is going to be to the posterior, so the patient has to have certain amount of the mouth opening. If the patient has a restricted mouth opening, it's going to be very hard to access the drill. So at least 10 millimeter length from maxilla. And here it's saying tilt the last implant 45 degrees maximally to reduce the cantilever. Và cái implant nghiêng thì là tối đa là 45 mm để mình có thể làm giảm cái lượng vói ở phía sau. But in my personal opinion, 45 degrees is too much. I tend to incline my last implant about 20 to 30 degrees. So here, if angulation is 30 or more, it is necessary to split the tilted implant. Of course, yes, we have to split all 4 implants. Và đương nhiên là ở đây chúng ta cần ít nhất 4 implant. So this is the basic concept of the oral core, and do not exceed the 30 degrees of the tilting of the implant. Đừng có đặt lố quá 30 độ. Và nếu mà quá thì mình sẽ cần phải nối các implant. Okay, so number of implants. Let me show you another case of mine. Sẽ nói về số lượng This was implant. done Đây là một cái ca khác vào năm 2011. 2011. We do have some issues with maxillary prosthesis. They were all ill-fitting and not good, but the patient could not afford the treatment for maxilla. He just wanted something on his mandible. Trường hợp này anh ấy bệnh nhân đến với tôi vì muốn So I know maxilla is very compromised, but I just decided to place 4 implants on the mandible and let the patient chew and function more easily. So I placed 4 implants on the mandible, and I immediately loaded those 4 implants with the denture. I just made a big hole. I connected temporary cylinders and I reconnected it with provisional resin. And then, after 3 months, I made up zirconia prosthesis. As I said, I know the maxillary dentition is not good, but the patient could not afford any more treatment for the maxilla, so I finished up the case with only 4 implants on the bottom. What about this case? In this mandible, the patient had very severe anatomic limitations for the mandible. There was not enough bone in posterior mandible because of the nerve. And in maxilla, there's a big sinus problem to place the implant. So to minimize the treatment cost and to avoid the sinus grafting, the number of implants can be reduced to 4, also in maxilla. So distally tilt the last implant to allow the reduction of the cantilever length and provide additional distal support. And maxilla here is placing 6 implants, and I feel a lot more comfortable with 6 implants on top. And for the lower, I feel comfortable with number 4, but for the top, if possible, it's always better to place a little bit more implants instead of 4. So, as I mentioned, this all-4 concept is quite useful when we face anatomically compromised patient, financially compromised patient, and medically compromised patients. So among these 3, I think this part, the second one is the most important patient, because not all the patients have a lot of money. The patient has limited budget of the money, but they want some fixed full arch implant prosthesis.
And for the prosthodontic complication of all four concepts, there are some prosthodontic complications. Thì đây là một cái bảng tổng kết lại We do những have cái some biến chứng issues có thể of xảy ra prosthetic đối với screw lại một khung loosening. hình trên It's implant not của going to be a mình. big problem. Thì We mình can sẽ just thấy là retighten the screw. And we mình do có have thể the làm problem of fit, the nhưng mà đây không phải detachment là or một chipping cái of veneering porcelain. biến chứng lớn mình có thể là vặn lại. Nhưng mà biến chứng mình có thể thấy khác, đó là thường hay xảy ra đó là việc mẻ cái khung hình. And to minimize the prosthodontic complication, we have to be careful in these patients. Mình cần phải lưu ý những The cái đối tượng patient bệnh nhân who như has thế the này, short đó là facial height, bệnh nhân có that cái means tầng mặt the thấp, mascatory force and có occlusal nghĩa là force bệnh will nhân be có cái very lực high. căng rất So là cao. for the patient with the Thì short bệnh nhân có cái facial tầng height, mặt we dưới thấp have to be và lực căng careful cao, mình cần phải about the cẩn thận prosthodontic complication, which is bởi vì screw nó sẽ loosening dễ or dẫn tới những cái biến porcelain chứng chipping. trên phục hình, ví dụ như là mẻ xước. And if you make the denture patient to a fixed prosthesis, what he eats will be from soft to the hard diet. So Thì there nếu will như be mà a mình làm drastic cái giải pháp change cố định trên bệnh nhân from này the thì soft diet to bệnh nhân hard sẽ diet. chuyển từ cái chế độ ăn mềm sang chế độ ăn cứng. So that will cause another porcelain fracture or screw Nó là loosening một cái yếu problem. tố khác dẫn tới cái biến chứng mẻ vỡ xứ trên implant. And this is contraindication Đây là chống for chỉ oral định pore treatment. đối với oral pore. The red one here, parafunctional Cái habits, tông the màu đỏ là bruxers, bệnh nhân clinters, có or cái macular thói quen cân chức dystonia năng, bệnh nhân patients. uyến We răng should xem not như do là chống chỉ định của oral implant pore oral treatment pore. for these patients. Because for the bruxers and clinters, the force is too heavy, so that the four implants cannot withstand the force. Có đủ để mà nâng đỡ được cái lực cắn này. So this was a very interesting case that I want to show you. This 55-year-old female presented to my clinic with failing dentition. Her chief complaint was, I want implants so that I can chew. Bệnh nhân nói là tôi muốn có implant để tôi có thể nhai được. The maxillary prostheses were ill-fitting and lower Mình sẽ thấy posterior là teeth were bệnh nhân đã missing. có phần hình cũ ở The hàm trên existing nhưng mà nó đã prosthesis lỏng doesn't rồi. look very good. Hàm dưới We have to thì remove all the remaining prosthesis. hàm dưới thì cũng đã có phục hình rồi, nhưng mà nó không We kết do quả nó have không được tốt, remaining nên là dental tôi đã cement. tháo hết cái phục hình này ra. And here we can see a weird screw. It's not an implant fixture, but it was a screw. Đối với bệnh nhân này có một cái điều kỳ lạ, đó là có một cái vít ở hàm dưới. I was very shocked when I saw this panoramic view. Vít đó là cái gì? Tôi đã rất là sốc There khi were thấy là có two screws cái in vít the rất là manifold. dài. As I said, it's not a fixture. It's not an implant fixture. It's just a screw. Nó chỉ là cái vít thôi. The dental history was her previous dentist did a hip bone graft. Her previous dentist took the bone from the hip and then did the bone graft with this huge screw. And I'm pretty sure that the previous dentist did not have any knowledge about the anatomy. This screw was penetrating right to the nerve, and the patient was not feeling anything with her lips or tongue. Cái vít ở đây nó rất là dài và nó đi xuyên qua ống thần kinh dưới, và thực tế là bệnh nhân đã không còn cái cảm giác rõ ràng cái vùng hàm dưới. So first we had to take these two screws out. Việc đầu tiên tôi làm đó là lấy hai cái vít này ra. But we could not take the screw out because all the medical driver or dental driver, it was not fitting. So this is the Phillips screwdriver out of the toolbox. So that was matching the screw. So we unscrewed, we took this screw out, but here the top part was broken when we were trying to take out the screw. So this patient did not want denture. She said, I want fixed implants. But how can we place our implants here and here? Because the nerve is all damaged. There's no filling. And there's no bone. We cannot go with another hip bone graft procedure. So my treatment plan was, I decided to extract all the remaining teeth of the lower manifold. And then I do oral pore treatment here. So I did the wax up and denture teeth arrangement. And I placed, after extraction of the all remaining teeth, I placed 4 implants. And for maxilla, we did a ridge split, a big bone graft to place some implants here.
And because we did a big bone graft, I increased the number of implant fixtures to Và bởi 7 vì in phần maxilla. trên nó có ghép xương rất là nhiều, cho nên là tôi muốn tăng cái số lượng implant lên tối đa có thể. And Thì we tôi đã took đặt the ra remaining tổng teeth cộng 7 out. implant ở phần trên. And this is the final Và đây là cái prosthesis. phục hình sau All cùng. on 7 and all on 4. 7 implant hàm trên và 4 implant ở hàm dưới. This case is being retained for 12 years. Ca này You đã can được see theo dõi some trong 12 bone năm loss rồi. here, but it's still functioning well in the patient's mouth. Xương bị tiêu, nhưng mà về mặt chức năng thì bệnh nhân vẫn nhai ổn. The reason I increased the implant number to 7 for the maxilla was because we did a big bone graft and we need to get more support from many implants. Okay, so let's go over the AP spread. This picture is from Paul Mish's implant dentistry book. And what I mean by AP spread is the distance between anterior implant and posterior implant. That's what we call AP spread. And we can make our distal cantilever 1.5 times AP spread. But in my personal opinion, I think 1.5 times AP spread, that is too much. That includes like 2 distal cantilevers, but you should not do any 2 cantilevers. I always go for just 1 cantilever. So I want you to forget about the number 1.5. Instead, I want you to remember the number 6 to 8 millimeters of distal cantilever for maxilla and 10 to 12 millimeter distal cantilever for mandible. Okay, so same thing here. We'll always remember this number. So 6 to 8 millimeter means a little bit small size of the molar. So make your distal cantilever a little bit small molar for maxilla. Yeah, for mandible you can go a little bit larger, just a regular size of molar, or you can make it a little bit larger. Because the median distal dimension of the first molar is about 10 millimeters. So instead of making 1.5 times, just make a 1 distal molar cantilever. So it is very important to increase the AP spread. So as I said, if only 4 implants were placed, your AP spread will be smaller, but by placing 1 more anterior implant, we could increase the AP spread. And also this cross-arch splitting is, of course, very important. We have to make a big 1-unit fixed prosthesis. But the problem with the mandible is this mandibular flexure. What I mean by mandibular flexure is when the patient opens and closes, the mandible flexes a little bit. This is the number in a dentulous patient, and this is the number in a dentulous patient. This number is the dimension of the mandible at a minimum opening, and this is the number of the dimension of the mandible at the maximum opening. So if the patient opens big to the maximum opening, the mandible flexes, and the dimension of the mandible gets a little smaller. So how big the mandibular flexure is about 0.3 millimeters and 0.35 millimeters for dentulous patients. Because mandible flexes a little bit, if you make a full arch implant prosthesis, what if the patient opens big and mandible tends to flex? Then that's going to cause some stress. So the number is getting increased when you go from anterior to posterior.
So for second molar area, the mandibular fracture is more than 0.35 millimeters, which is quite a lot. Và nó sẽ nhiều hơn ở cái vùng răng sau, răng 6, răng 7. Tới cái vùng răng cuối mình sẽ thấy là cái việc sai biệt kích thước khi mà có sự But in all four cases, we are not placing the implant to the second molar, but instead we are finishing our implant up to first premolar or second premolar. So in this part, the number is reduced to 0.2 or 0.15, so we don't have to be worried too much about the mandibular flexure. cái lực uốn, cái độ uốn của cái sợi thẩm nhĩ thôi. Như vậy là nó không có quá nhiều. Okay, so next I'm going to talk about the traumatic space that we need for oral X treatment. Cần thiết để thực hiện cái kỹ thuật oral X. So this is a great article from New York group, Dr. Greenstein and Dr. Caballero. It was published in 2019 and is saying that fixed screw routine prosthesis should have at least 15 millimeter of the vertical height. So from the fixture and the top, we need certain structure with an abutment and screw holes. We need to have at least 16 millimeters of the vertical height. And what if we don't have the 15 millimeter space? We have to trim down the bone. So same with maxilla and mandible, the components that's going to go into the screw type prosthesis, we should have at least 15 to 16 millimeters. And if there's not enough space, we have to trim the bone so that we can have at least this space. So that's what we call a ridge reduction, alveolectomy. There's a gauge that's say about 15 to 60 millimeter. So this part looks okay, we do have enough space, but this part after extraction we have to reduce the bone to this level. Thì cái thước này để thể hiện là cái khoảng 15 mm là cái mốc mà mình cần phải căn vào đó để mình mài chỉnh xương. Also, let's talk about the lip support. With the denture patient, we have two types of lip support. The first lip support is the actual lip, and the second lip support means the flange, the philtrum area. Nâng đỡ môi đầu tiên là do cái bản chất, cái bề dày môi mềm của bệnh nhân. Còn cái nâng đỡ thứ hai là từ cái bờ hàm phía ngoài. So when you're doing the all-on-X treatment, the most important thing is the patient may lose the flange support. Bệnh nhân sẽ mất đi cái sự nâng đỡ từ cái bờ hàm phía ngoài của cái hàm giả. This is the duplication of the denture. The denture consists of the denture tooth, denture teeth, and this flange. This whole part gives the lip support. But when we are doing the fixed prosthesis, we do have the tooth, but we don't have the flange area. So the lip support can be changed. So always duplicate the existing denture, remove the flange, and put this into the patient's mouth and see the lip support is good or not good. Let me show you one of my cases. I did oral 6 and oral 4 for this lady, and the facial look was like this. This part, lip support looks good, but look at the flange here, right below the nose. We don't have enough support here. As you can see from here, we do have a good lip support, but the flange area, there's a lack of lip support. So there's a big wrinkle here after the treatment. But the patient was already, she knew that she's going to look like that because I showed her, because when she was using the denture, there was no problem in the flange support. But with fixed prosthesis, there's the issue of the flange support, but I already explained to the patient before I start the treatment.
So if the patient says that, oh doctor, I don't like the look, nếu I bệnh nhân look nói là tôi older, không thích như thế then you này, have to tôi go nhìn có vẻ with già the hơn, denture again. thì có lẽ trong ca này sẽ phải chuyển lại là may hàm giả lại. So let's go over the smile line. Smile line means when the patient smiles, there's a lip line here. That's what we call the smile line. In some patients, we do have high smiles. This is all-on-4 treatment, and we cannot. It's very good. We cannot see the transition line of the prosthesis. So you have to do the analysis of the smile line. Chính vì vậy cho nên là mình cần phải phân tích cái đường cười. This is being classified as a high smile line, medium smile line, and low smile line. Theo cái mức độ là đường cười cao, đường cười trung bình và đường cười thấp. In this type of patient, it is okay to do the all-on-4 or all-on-X treatment because the lip line is pretty low and the transition line between the prosthesis and the soft tissue is not showing. Thì nó sẽ rất là ổn, bởi vì cái đường chuyển tiếp nó sẽ không có được thể hiện khi không có được thay. But when we are doing the full fixed implant prosthesis in this type of high smile line patient, you have to be very careful because the transition line can be showing after the treatment. What I mean by transition line is the line between the gum, the soft tissue, and the prosthesis. There is a border, the line of the transition. So transition line is like this. If the patient smiles big, if you can see the transition line, that's gonna be very ugly. It's gonna be very not aesthetic. So you have to draw a line in a cast where the patient's smile line is, and your transition line of the prosthesis should be above the smile line. So in those cases, you need to reduce the bone even more to hide the transition line of the prosthesis, especially for the high smile line patient. Okay, so I already talked to you about the success rate, but let's review a little bit quick about the success rate. We do have more than 95, 96, or 98% of success rate. So I'm not worried about the failure of the fixture. The fixture is functioning very well even with 4 implants. We have more and more follow-up data of all 4. And most of them showing very good results. This is also a good article by Chen, and here it's saying that it's showing a good result, and up to 10 to 13 year follow-up is showing 90% and 100% in mandible. Okay, so I'm going to quickly review the digital transformation. So let's first start with the conventional way of oral X treatment. This is the metal plate that I explained to you earlier. Back in the old days when we didn't have any digital devices, we had to use this metal plate. And also for maxilla and for mandible. And then we're going to do the hands-on tomorrow, but we have to use our screw abutment. So for the straightly placed anterior implants, we use a straight screw abutment. And because we intentionally angulated the distal implant, we have to make correction of the angle by using angled screw abutment. The easy way of doing immediate loading is just use existing denture and make a big hole and place your screw abutments and temporary cylinders on top of it, and then connect to your existing denture with acrylic resin. So
So in dentium, we call it screw abutment, and it's Đối với lại also hệ same thống as multi-unit abutment. thì chúng tôi gọi đó là screw abutment, nhưng mà nó sẽ So tương tự this với is a lại là temporary titanium multi cylinder. cái You con just multi connect của it những to hãng the khác. screw abutment and see it's sticking out from the hole. So you Thì just mình sẽ fill the thấy hole là with sau acrylic khi hàm giả resin cũ được đưa and you vào thì trim mình the sẽ top điền vào titanium những cái part lỗ out khoảng trống and you giữa polish cái the surfaces. abutment với lại cái hàm giả cũ bằng nhựa, rồi sau đó là mình đánh bóng lại và gắn lại miệng bệnh nhân. This was a very conventional way of Đây là cái cách rất converting là existing truyền thống denture to để mình provisional chuyển cái thân prosthesis. hình cũ của bệnh nhân thành cái phục But hình now we do tái have lực tiếp guide theo trên surgery. We implant. know Nhưng where mà to thực tế là place bây our giờ là implants mình prior đã to the sử dụng surgery phẫu so thuật that có we hướng can dẫn rồi, cho nên là prepare sau our khi provisional prior to the xác định surgery. được lên được cái kế hoạch điều trị thì mình đã chuẩn bị luôn được cái phần mềm tạm rồi. Okay, if we use this guide, then we know where our Nếu mà implants mình sử will dụng be and phẫu we thuật can có hướng prepare a dẫn thì provisional mình sẽ biết được prior vị to the trí surgery. implant, mình cũng biết trước được là xác định và And chế tác instead được of trước cái implant. eyeballing, instead of just approximating the angulation, Thay vì we cái can việc là mình chỉ exactly quan sát và mình angle chỉ our ước đoán, abutments at the mà right position. mình sẽ biết được cái chính xác cái vị trí và cái góc độ của implant thông qua cái việc là sử dụng màn hướng dẫn phẫu thuật. This was manually done back in old days, Thì đây and là with một the cái help ca of mà this digital đã thực hiện devices trước đó with với cái kỹ CT, thuật truyền with thống. a planning Rồi bây software, giờ mình with sẽ a thấy là rainbow đã có máy 3D CT, viewer, mình with đã có cái máy exocad, we can Rainbow, always có make phần a mềm more và digitally mình sẽ có phần mềm favorable surgical Rainbow stand 3D and the Viewer, provisional prosthesis. và có các máy scan trong miệng, phần mềm thiết kế để có thể thiết kế ra phục hình sau cùng. Okay, this is how we plan our implants. Đây là cái cách We mà take the CT scan, điều trị. we design our prosthesis first, and then we virtually locate our Sau implants đó thì dựa trên cái phục according to the hình contour of the final sẽ prosthesis. dựa vào cái đường viền của cái phục hình này, tôi sẽ xác định được cái vị trí implant cần đặt trong xương. And this is a surgical guide that will guide our implant surgery. Máy hướng dẫn phẫu thuật được thiết kế dựa trên đó. Same thing here, we just plan two implants, both right and left matchable. And we can, in the software, we virtually plan our implants. And this surgical guide will guide you to place the implants. So let's go over the case review. Oh, this is the case that I showed you, so I'm gonna skip it. Fully dentures maxilla and two failing implants on mandible. So we did a double scan. One scan was done with the radiographic guide in the patient mouth. Second scan was done with the Omni radiographic guide. Và scan máng hướng dẫn chụp phim được đặt trong miệng bệnh nhân ở đúng cái tương phân tâm. Chập So we hai could file này lại với nhau thông qua các get tham this chiếu. planning done in the Sẽ software. lên cái kế hoạch điều trị, xác định vị trí implant. Yeah, vertical placement, and this is the surgical guide that will help us to place our implants just as we planned in the software. And this is a quick review. Và mình sẽ xem nhanh lại cái ca này tôi đã trình So bày after rồi. implants are placed, Sau khi look implant how được đặt exactly thì we mình sẽ thấy là transfer the so với lại location cái of kế the hoạch điều implant trị in the thì actual patient's cái vị mouth. trí implant thực tế đặt nó rất là giống với cái kế hoạch điều trị. After that, as a very old conventional way of taking impression, I make a custom tray with self-polymerizing resin, and I connect my open type, pickup type impression tokens, split them together, and this slide shows that because the polymerization shrinkage occurs, we have to cut the pattern resin with the thin disk and then reconnect it with the pattern resin to minimize and compensate the shrinkage of pattern resin. Những cái ca mà nối dài như thế này thì tôi sẽ cắt bớt cái chỗ nối đó để giảm cái So it's a full implant rubber impression. We're going to do the hands-on tomorrow too when we're taking this, how to take the rubber impression. Stone working cast and the full mouth waxer was done because there was no exocad program or there was no digital design of the prosthesis. I had to do this wax up and then scan this wax up to make the zirconia. It's a compact design for porcelain buildup for interior aesthetics. The zirconia frame. The porcelain was built up.